Bạn có bao giờ nghĩ rằng trên thế giới có những loại trái cây trông như bước ra từ một bộ phim khoa học viễn tưởng không? Có loại hình bàn tay, có loại toàn gai và có loại chỉ cần ăn sai một miếng là nguy hiểm đến tính mạng. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau khám phá top 10 loại trái cây kỳ lạ nhất thế giới. Những sinh vật thực vật khiến bạn vừa tò mò vừa sợ thử. Hãy chuẩn bị vì trái đầu tiên chắc chắn sẽ khiến bạn ngạc nhiên ngay từ cái nhìn đầu tiên. Hãy tưởng tượng một quả dưa leo được lai với con nhím biển. Kết quả là kiwano, loại quả có lớp vỏ màu vàng cam, rực rỡ và phủ đầy gai nhỏ. Nhìn xa nó giống như một vật thể ngoài hành tinh. Kiwano có nguồn gốc từ vùng sa mạc Kalahari ở châu Phi. Người dân địa phương ăn nó để giải khát trong những ngày nóng bức vì bên trong chứa rất nhiều nước. Khi bổ ra, phần ruột màu xanh lục trông như thạch và có hạt nhỏ giống hạt dưa leo. Khi ăn vị của kiwano là sự pha trộn giữa chuối, dưa leo và chanh. Ở châu Âu và Mỹ, người ta gọi nó là hôn melon, nghĩa là dưa gai. Nó thường được dùng trong món tráng miệng hoặc trang trí vì hình dáng đặc biệt. Nếu bạn lần đầu thử kiwano, cảm giác đầu tiên sẽ là bối rối. Nhưng sau đó bạn sẽ bất ngờ vì vị thanh mát và mùi thơm nhẹ của nó. Loại quả này chứa nhiều vitamin C, kali và chất chống oxy hóa, giúp tăng đề kháng và giải nhiệt cho cơ thể. Nếu có một cuộc thi sắc đẹp trong thế giới trái cây, kiwano chắc chắn nằm trong hạng mục độc lạ nhất. Nếu kiwano chỉ khiến bạn tò mò thì aki có thể khiến bạn sợ hãi. Đây là loại trái cây quốc dân của Jamaica, được xem là biểu tượng văn hóa nhưng cũng là một trong những loại trái cây nguy hiểm nhất thế giới. Aki có hình dạng giống quả ốc chó lớn màu đỏ hồng. Khi chín, vỏ của nó tự tách ra để lộ phần thịt trắng và 3 hạt đen bóng. Người Jamaica rất thích ăn aki nhưng chỉ ăn phần thịt trắng khi quả đã tự mở miệng. Nếu hái sớm, phần thịt sẽ chứa độc tố tên là hypoglycin. Chất này có thể làm giảm mạnh lượng đường trong máu, gây nôn mửa, co giật và có thể gây tử vong. Vì vậy, người dân luôn phải đợi cho quả tự chín tự nứt mới được hái. Khi ăn đúng cách, aki lại là món ăn đặc sản nổi tiếng của Jamaica. Phần thịt trắng được luộc rồi xào với cá muối, hành tây và gia vị. Vị của nó béo và mềm như trứng chiên, thơm nhẹ và rất lạ miệng. Aki từng bị Mỹ cấm nhập khẩu trong nhiều năm vì sợ ngộ độc, nhưng nay đã được cho phép sau khi kiểm nghiệm kỹ. Dù nguy hiểm, aki vẫn được người dân Jamaica yêu thích vì nó tượng trưng cho tinh thần kiên cường của họ. Bên ngoài có thể nguy hiểm, nhưng bên trong lại là thứ ngon lành và đáng giá. Phần tiếp theo chúng ta sẽ đến với hai loại trái cây còn đặc biệt hơn nữa. Một loại nho mọc ngay trên thân cây và một loại chanh có hình bàn tay của Đức Phật. Hãy cùng đón xem. Nếu bạn nghĩ rằng nho chỉ mọc thành chùm trên cành, thì jabuticaba sẽ khiến bạn phải thay đổi suy nghĩ. Ở Brazil có một loài cây mà quả nho của nó mọc thẳng ra từ thân, từ gốc cho đến cành. Cả cái cây trông như bị dính hàng trăm viên bi màu đen bóng. Người địa phương gọi nó là cây nho Brazil, còn khách du lịch thì gọi nó là cây nho bị mọc nhọt vì nhìn thật sự kỳ lạ. Nhưng đừng để vẻ ngoài đánh lừa bạn, jabuticaba là một trong những loại trái cây ngon và được ưa chuộng nhất Nam Mỹ. Khi ăn, phần vỏ hơi chát nhưng ruột bên trong lại ngọt và thơm như nho lai mận. Người Brazil thường ăn tươi hoặc dùng để làm rượu, mứt và nước ép. Tuy nhiên, jabuticaba rất dễ hỏng sau khi hái, chỉ giữ được vài ngày nên hiếm khi được xuất khẩu ra nước ngoài. Một điều thú vị là loài cây này ra quả nhiều lần trong năm. Cứ sau vài tuần, thân cây lại phủ đầy quả mới. Vì thế, người ta coi jabuticaba là biểu tượng của sự sung túc và sinh sôi. Nếu có dịp đến Brazil, bạn sẽ thấy những khu vườn mà thân cây đen kịt vì quả chín. Trẻ con hái quả trực tiếp từ thân cây mà ăn, trông như đang ăn kẹo gắn lên tường. Nice. Thế giới có nhiều loại trái cây lạ, nhưng jabuticaba đặc biệt vì nó không tuân theo quy tắc nào cả. Quả mọc khắp nơi, thân cây trở thành giỏ đựng trái khổng lồ. Nếu jabuticaba khiến bạn thấy vui vì hình thù kỳ quặc, thì Buddha's Hand sẽ khiến bạn vừa ngạc nhiên vừa hơi rợn. Đây là một loại chanh có hình dạng như bàn tay người với nhiều ngón tỏa ra. Buddha's Hand có nguồn gốc từ Ấn Độ và Trung Quốc. Ở đó, người ta coi nó là biểu tượng của sự may mắn, bình an và được dùng nhiều trong lễ cúng hoặc trang trí bàn thờ. Điều đặc biệt là loại chanh này không có nước, gần như toàn bộ là vỏ và cùi trắng. Tuy nhiên, mùi hương của nó lại cực kỳ dễ chịu. Chỉ cần để một quả trong phòng, cả không gian sẽ ngập trong hương chanh dịu nhẹ. Người châu Á thường dùng Buddha's Hand để làm mứt hoặc ngâm rượu. Ở châu Âu, nó được dùng làm hương liệu tự nhiên cho bánh ngọt và nước hoa. Tên gọi tay Phật xuất phát từ hình dáng giống bàn tay đang chắp hoặc mở ra như trong các bức tượng Phật. Trong văn hóa phương Đông, người ta tin rằng đặt một quả tay Phật trong nhà sẽ giúp xua tà, thu hút năng lượng tích cực và mang lại tài lộc. Dù mang ý nghĩa tâm linh, Buddha's Hand vẫn là một loại trái cây rất thật và cực kỳ kỳ lạ.
Nhìn từ xa, bạn có thể tưởng nhầm nó là một sinh vật vàng óng đang vươn những ngón tay lên trời. Hai loại trái cây trong phần này đại diện cho hai thái cực thú vị của tự nhiên. Một loại mọc ra từ thân cây, phá vỡ mọi quy luật. Một loại mang hình bàn tay, được con người gắn cho ý nghĩa thiêng liêng. Thiên nhiên rõ ràng không có giới hạn trong trí tưởng tượng của mình, và bạn nên chuẩn bị tinh thần vì phần tiếp theo sẽ còn khiến bạn bất ngờ hơn nữa. Chúng ta sẽ gặp một loại chuối có vị kem vani và một quả dứa khổng lồ đến mức nhìn qua tưởng như sinh vật biển. Bạn từng nghĩ chuối chỉ có màu vàng hoặc xanh lá cây thôi, đúng không? Nhưng ở Hawaii và một vài vùng khác của Thái Bình Dương có một giống chuối đặc biệt có màu xanh lam nhạt khi chín. Người ta gọi nó là Blue Java Banana, hay còn được biết đến với cái tên chuối kem. Vì sao lại gọi là chuối kem? Bởi khi chín phần ruột chuối mềm, mịn và có vị béo ngậy giống như kem vani. Nếu bạn nhắm mắt lại khi ăn, bạn sẽ nghĩ rằng mình đang thưởng thức kem lạnh chứ không phải chuối. Loại chuối này có lớp vỏ hơi xanh bạc khi chín, nhìn qua giống như có ánh lam, rất khác so với chuối thường. Người dân địa phương thường ăn tươi hoặc dùng để làm sinh tố, bánh ngọt và kem. Ngoài hương vị độc đáo, Blue Java Banana còn cực kỳ bổ dưỡng. Nó chứa nhiều chất xơ, kali và vitamin B6, giúp tăng năng lượng tự nhiên và tốt cho tiêu hóa. Đặc biệt, cây chuối này chịu lạnh tốt hơn hầu hết các giống chuối khác, vì vậy nó được trồng ở nhiều vùng cao nguyên. Không chỉ ngon, Blue Java Banana còn từng gây sốt trên mạng xã hội. Nhiều người đăng hình quả chuối xanh lam với caption chuối màu trời khiến dân mạng tranh cãi dữ dội xem nó có thật hay không. Và đúng vậy, nó hoàn toàn thật, chỉ là rất hiếm. Nếu bạn thấy một cây Blue Java Banana trong đời thật, hãy thử ngay, vì bạn có thể đang cầm trên tay một trong những loại chuối hiếm nhất hành tinh. Tạm rời Hawaii, chúng ta đến với các đảo Polynesia, nơi có một loại trái cây mà nhìn xa ai cũng tưởng là sinh vật biển. Đó chính là Hala Fruit, hay còn gọi là dứa biển. Hala Fruit là quả của cây Pandanus, một loài cây thường mọc ven biển. Quả của nó có kích thước to như quả bóng và chia thành hàng trăm múi nhỏ có hình tam giác. Mỗi múi khi chín sẽ tách ra như bắp ngô, trông vô cùng lạ mắt. Màu của Hala Fruit rực rỡ, pha giữa đỏ, kem và vàng, khiến nó trông như một quả cầu phát sáng dưới ánh nắng. Người dân bản địa ăn phần múi bên trong có vị ngọt nhẹ, hơi giống dừa non và xoài. Tuy nhiên, bạn không thể ăn nó như dứa bình thường. Mỗi múi phải tách riêng, nhai kỹ để lấy phần nước và xơ ngọt. Điều thú vị là ngoài việc ăn, người dân trên các đảo còn dùng lá cây hala để đan chiếu, làm dây buộc và thậm chí dùng quả để nhuộm vải. Vì vậy, Hala Fruit không chỉ là thực phẩm mà còn là một phần văn hóa sinh tồn của cư dân vùng biển. Dưới ánh hoàng hôn của Thái Bình Dương, hình ảnh người dân ngồi tách từng múi hala để ăn là một cảnh tượng rất đẹp và yên bình. Nhìn gần, bạn sẽ thấy quả hala như một bông hoa khổng lồ, vừa dịu dàng vừa mạnh mẽ, giống chính cuộc sống của con người nơi đây. Hala Fruit cho ta thấy rằng đôi khi cái đẹp không cần hoàn hảo hay quen thuộc. Nó có thể đến từ sự hoang dã, từ những thứ mà thoạt nhìn ta tưởng như không thuộc về thế giới này. Hai loại trái cây trong phần này là minh chứng rõ ràng rằng thiên nhiên thích trêu đùa sự tò mò của con người. Một quả chuối có vị kem, một quả dứa trông như sinh vật dưới biển. Còn gì nữa có thể vượt qua trí tưởng tượng này? Hãy tưởng tượng bạn cắn một miếng chanh, thay vì chua lè, nó lại ngọt như mật ong. Nghe như trò đùa đúng không? Nhưng điều đó thật sự xảy ra với Miracle Fruit, hay còn gọi là trái cây phép màu. Miracle Fruit có nguồn gốc từ Tây Phi. Quả nhỏ chỉ bằng đầu ngón tay, màu đỏ tươi, nhìn chẳng có gì đặc biệt. Nhưng bên trong nó ẩn chứa một hợp chất kỳ diệu tên là Miraculin. Khi bạn ăn loại quả này, Miraculin sẽ bám vào các thụ thể vị giác trong lưỡi, khiến mọi vị chua, bạn nếm sau đó biến thành vị ngọt. Nói cách khác, chỉ cần ăn một quả Miracle Fruit, chanh sẽ ngọt như kẹo, giấm sẽ giống nước ép trái cây và thậm chí bia đắng cũng hóa thành nước ngọt. Hiệu ứng này kéo dài từ 30 phút đến hơn 1 tiếng, tùy từng người. Người ta từng gọi đây là ma thuật sinh học của vị giác. Không cần đường, không cần hóa chất, chỉ một quả nhỏ bé cũng đủ đánh lừa não bộ, khiến bạn nghĩ rằng mọi thứ đều ngọt ngào. Miracle Fruit từng được các nhà khoa học nghiên cứu để hỗ trợ người bị tiểu đường hoặc mất vị giác trong điều trị ung thư. Thậm chí có người còn mở Miracle Berry Party, bữa tiệc vị giác, nơi mọi người ăn quả này rồi thử hàng loạt món chua để trải nghiệm cảm giác ngọt ngào lạ thường. Dù trông khiêm tốn, Miracle Fruit nhắc ta nhớ rằng thế giới tự nhiên luôn có những bí ẩn vượt xa khả năng lý giải. Một quả nhỏ có thể thay đổi cách ta cảm nhận cả thế giới xung quanh. Tiếp theo là một loại quả mang cái tên nghe khá đáng sợ, Monstera Delicious, còn được gọi là trái của quái vật. Nhưng đừng để cái tên đánh lừa bạn, vì khi chín, nó lại có mùi thơm quyến rũ như sự kết hợp giữa chuối, xoài và dứa. Monstera Deliciosa là quả của cây trầu bà khổng lồ,
thường mọc ở vùng nhiệt đới Trung Mỹ. Khi chưa chín, quả này chứa nhiều tinh thể canxi oxalat có thể khiến miệng bị bỏng rát nếu ăn phải. Chính vì vậy, người dân địa phương gọi nó là trái cấm cho đến khi nó thật sự chín. Khi quả chín, lớp vỏ ngoài gồm nhiều mảnh nhỏ sẽ tự bong dần từng mảnh để lộ phần thịt trắng ngà mềm mại và thơm ngọt bên trong. Họ sẽ chỉ ăn phần đã tự tách vì đó là dấu hiệu an toàn. Mùi vị của Monstera deliciosa rất đặc biệt, được ví như salad trái cây tự nhiên vì nó có hương chuối, vị chua nhẹ của dứa và hậu ngọt của xoài. Một quả chín có thể khiến cả căn phòng thơm ngát như cửa hàng kẹo. Nghe thì hấp dẫn, nhưng bạn tuyệt đối không được ăn khi quả còn xanh. Nếu ăn sớm, bạn sẽ cảm thấy miệng tê, lưỡi rát và cổ họng bỏng như vừa nuốt phải ớt. Vì sự nguy hiểm đó, Monstera deliciosa vừa là món quà ngọt ngào của thiên nhiên, vừa là lời cảnh báo rằng cái đẹp luôn đi kèm rủi ro. Giống như cách thiên nhiên dạy con người phải biết kiên nhẫn, phải chờ đợi đúng thời điểm thì mới tận hưởng được vị ngọt thật sự. Cái của quái vật thực ra không đáng sợ, nó chỉ nhắc ta rằng những điều tốt đẹp thường cần thời gian để trưởng thành. Chúng ta đã đi qua những quả trông như ngoài hành tinh, những quả khiến bạn phải ăn đúng thời điểm mới sống sót và cả những quả có thể đánh lừa vị giác. Nhưng ở cuối hành trình này, ta sẽ đến vùng rừng mưa Amazon rậm rạp, nơi những loại trái cây to, thơm và đầy hương vị nhiệt đới thống trị. Hai cái tên tiếp theo là minh chứng cho sự hào phóng của thiên nhiên Nam Mỹ, Kubuaku và Mangaba. Nếu bạn từng ngửi thấy mùi cacao và nghĩ rằng không có gì thơm hơn thế, thì bạn chưa gặp Kubuaku. Kubuaku là một loại trái cây to bằng bắp tay, hình dáng hơi giống quả dừa cạn hoặc trái bơ siêu khổng lồ, lớp vỏ nâu sẫm như được phủ một lớp bụi nhung. Bên trong lại là phần thịt trắng ngà, mềm mịn, tỏa hương thơm lạ kỳ như sô-cô-la pha lẫn dứa và xoài. Người dân Brazil gọi Kubuaku là hương vị của Amarin. Nó thuộc họ cacao, nhưng khác ở chỗ không dùng để làm sô-cô-la mà để làm kem, sinh tố, kẹo và các món tráng miệng. Khi ăn, bạn sẽ cảm nhận vị béo nhẹ như bơ cacao, xen lẫn vị chua ngọt tự nhiên. Cảm giác này khiến nhiều người mô tả rằng Kubuaku giống như ăn sô-cô-la nhiệt đới, vừa quen thuộc vừa lạ lẫm. Ngoài hương vị, Kubuaku còn là kho báu dinh dưỡng. Nó chứa nhiều vitamin C, chất xơ và đặc biệt là các loại chất béo tự nhiên gọi là theobromine, hợp chất cũng có trong cacao, giúp cải thiện tâm trạng. Người ta nói chỉ cần ngửi mùi Kubuaku cũng cảm thấy vui hơn, có lẽ vì nó kích hoạt cảm giác hạnh phúc trong não. Ở Brazil, người ta yêu Kubuaku đến mức dùng nó cho mọi thứ, kem Kubuaku, bánh Kubuaku, mứt Kubuaku, thậm chí là mỹ phẩm dưỡng da chiết xuất từ Kubuaku Butter. Và Kubuaku giúp da mềm và ẩm tự nhiên nên được nhiều hãng mỹ phẩm quốc tế săn lùng. Nếu cacao là vua của hương vị đắng ngọt, thì Kubuaku là nữ hoàng của sự tươi mát và quyến rũ. Cả hai là anh em trong cùng một gia đình, nhưng mỗi người tỏa sáng theo cách riêng. Một người khiến ta tỉnh táo, một người khiến ta thư giãn. Sau khi thưởng thức hương thơm mạnh mẽ của Kubuaku, ta đến với một loại quả nhỏ bé, dịu dàng hơn nhiều. Đó là Mangaba, loại trái cây nghe tên đã thấy ngọt. Mangaba có kích thước nhỏ như quả táo, vỏ màu hồng nhạt pha vàng, đôi khi có chấm đỏ như bị ai vẽ. Khi chín, thịt quả mềm và mịn như sữa chua, vị ngọt thanh, hơi chua nhẹ và có hương thơm nhẹ nhàng đặc trưng. Nó mềm đến mức chỉ cần cầm hơi, mạnh tay là có thể dập. Chính vì vậy, người Brazil nói rằng muốn ăn Mangaba ngon thì phải hái và ăn ngay tại chỗ. Cái tên Mangaba trong tiếng bản địa có nghĩa là trái ngon để ăn. Người dân vùng Đông Bắc Brazil coi Mangaba là phần không thể thiếu trong ẩm thực địa phương. Họ làm nước ép, kem, sữa chua và thậm chí là rượu Mangaba. Nhưng đa phần người ta vẫn thích ăn tươi để cảm nhận hương vị nguyên bản nhất. Mangaba cũng được xem là trái cây của sự bình yên. Ở những vùng ven biển Brazil, người ta kể rằng nếu bạn ăn Mangaba dưới bóng dừa và nghe sóng vỗ, bạn sẽ cảm thấy thời gian dừng lại. Không có căng thẳng, không có ồn ào, chỉ còn lại vị ngọt dịu trong miệng và tiếng gió lướt qua tai. Trái Mangaba cũng dạy ta điều quan trọng về sự mong manh. Vì nó dễ dập nên chỉ tồn tại được rất ngắn sau khi hái. Các thương lái thường nói rằng Mangaba không rời quê hương, nghĩa là nó hiếm khi xuất khẩu được xa. Điều đó làm Mangaba trở thành đặc sản hiếm, chỉ ai đến nơi mới được thưởng thức. Về mặt sức khỏe, Mangaba chứa nhiều vitamin A và C cùng các chất chống oxy hóa. Người dân bản địa tin rằng nó giúp thanh lọc cơ thể và làm mát da trong mùa hè. Nếu Kubuaku là vị ngọt nồng nàn của rừng Amarin, thì Mangaba là nụ hôn dịu nhẹ của gió biển Brazil. Một loại quả khiến bạn muốn cười hiền, muốn sống chậm và cảm nhận mọi điều nhỏ bé quanh mình. Vậy là hành trình qua 10 loại trái cây kỳ lạ nhất thế giới đã kết thúc. Từ những quả có hình thù kỳ dị đến những hương vị khiến vị giác đảo lộn, tất cả đều chứng minh rằng thiên nhiên luôn có óc sáng tạo vượt ngoài trí tưởng tượng.
Một số quả khiến ta cười, một số khiến ta sợ, nhưng tất cả đều khiến ta ngạc nhiên và trân trọng hơn thế giới quanh mình. Cảm ơn bạn đã xem đến cuối video. Nếu bạn thích những chuyến phiêu lưu cùng thiên nhiên như thế này, hãy theo dõi để tiếp tục khám phá những điều kỳ lạ nhưng tuyệt đẹp khác trên hành tinh của chúng ta. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại!